mà mua của ông đổi hai cái cống đấy. nhà ông bị lẹm này thôi ông mới bán cho thôi không còn lâu này sân hay trò thì Nhá. ui như này à Sợ đéo này. Mua phải là. từ nhá. Mua phải là. Thế sao lúc nãy không cho ngang Cái cỏ đầu như tiên nó khó lắm em ạ. Phải nhá. Thôi thôi xuống đi, xuống. rồi làm như này thì nó thế à mềm như con cá đẹp nghĩ nó nhỏng hạ Cái này nè. Nó kìa. Bên kia bên chị rồi Quay ra. nào Đó. ui giời nó đẹp tuyệt rồi Chưa bị ấy gì. Được rồi. rồi thả xuống này Không ăn được à? đó cho cái này lên nhở để làm ở đâu nhở Tay bước đứng để chỗ đấy. cho tay vào đấy Cho hai bên này phát là. đằng kia đi đằng này thật quá rồi ăn được ba hòn đá Ừ. Cho tay bên này đứng về cái bạn. cho hai bên đi Đây này, cho có giữa kẹp này. dặn cho Chưa hết à? chuyến nữa biết nữa Xuống lắm lần cái nhìn gương. bên này này sáng ăn mấy gói mì tôm để lại mấy cái sợi mì tôm Này nó còn một cả nhà. cái con chó này ai quen mày này nó quen ai nó cũng quen mẹ ra là bờ bờ Bên này. lên Cái là đường. nào bóng tiếng thì alo nữ khỏe này phụ nữ Việt Nam ngày xưa bảo 3 đầm đang giờ 10 đầm đang lăn ra đằng
đủ sản phẩm. Làm nhắc đây ông ở trên đây. À tên là bằng tên à? Sâu lắm đấy. Sâu mà lắp vào cho nó đẹp, sạch sẽ. Sạch sẽ. Đẹp cái giếng. Thế tôi gửi tiền anh à, 4 triệu 200 à? 200 triệu 1 triệu em đặt cọc trước nhé. Có đến lắm thành. 1 2 3 4. Ok. Vâng, đã đủ. Cảm ơn anh nhé. Rất Thấy can mạnh hơn không? Kèo à? Chị đang bảo là 500 một đôi cột. Bỏ tay bỏ. À? Cả chậu. Chậu mà. Bờ bên kia có cái eo ra nuôi ra đấy không? Cái đấy đá nào đi? Đấy mới đào mặt Chưa đào đấy nhé. nó đang vướng. Nước nhiều lắm. Vớ được một cái đấy rồi. Đấy cống rồi rơi một cái. Thả luôn cả cái này ra không giữ nữa. Thả lấy đến chị thả hẳn tay ra. Mình em không đấy. Ồ đây. Chắc là lúc lụt kìa. Lúc lụt đấy. Khô đất các bạn. Đây. Ăn được khô đất. Đấy mới là bùn ở dưới đáy.
Không được nói là bỏ ra cho người ta. Thế à? Nói như kiểu lấy mặt đi. Cán bộ ấy thật thế. Và nó cái gì nó thật hay. Mấy cái ao bỏ công có cá đâu. Kia bắt được mấy con ăn đây. Chỉnh cái dây kia về đằng này một tí. Rồi, hạ đi. Này 777 mẹ đảng quyết vào ống đồng thế rồi tức thấy. Thả đi anh cứ đây rồi. Thả lòng ra để thả móc. Thả ấy, thả ra tìm. Quyết vào ống đồng. Đám đu đứng lên. Nha. Lập nhặt được mình gọi người lấy điện thoại vào. Lấy tiền Đá cái nào nhỉ? Đấy, ngay chân đấy. Không đúng rồi. Tiền có biết gì đâu. Em tiền mất à? Tiền không thấy đâu. Mất nhiều không? Làm em nặng như gì? Đóng xuống kia. Qua ăn một bữa chưa đòi. Tiếp nhà mày hết ngồi à? Đến chưa? Yeah. Máy nó đi vào rồi nhưng mai nó cũng Còn nhanh như đấy kia là cứ tưởng là anh có làm đâu. Đợt tháng 11 này anh đi suốt anh có làm đâu. Lúc nãy món kia mà cứ cân đối như này thì được nhỉ? Anh vào hút gì? Lái vào hút. À thì phải cầm ấy đi, cầm dây. Không cứ anh mày thả lên vẫn được. Cầm dây. Nhiệt đám. Thả đi. Thả quá. Chơi được không phải. Cân nhất nhưng mà 50 cân. Hay quân à? Em vừa bố kể trong anh buộc toàn lên thì tay kia để. Ôi, bao nhiêu quanh rồi? Giờ thanh này là 9 à? Khăn rồi. Làm cái này ạ. Chưa? Mở đấy. Không cân nhỉ? Không cần đâu. Buộc lại đi. Đang ở đấy, buộc lại được mà. Đang ở Đời đây. lên phát thì Kiều đút một cái cây vào trong là được. Trời quá. Ai ngóc lên nữa đi. Ôi giời. Xuống. Sao lại như thế này nhỉ? Xuống nghe cả người xuống. Này nghiêng lắm. Nghiêng hơn cả lúc nãy cơ. Không lần Lúc này kéo mạnh vào. Cái này không được. Rồi, xuống đây kìa. Chốt. Còn đá đúng cái này hôm mấy mà vào đầu chắc là xong rồi. Mình nghiêng rồi. Từ nhá. Sắp đến rồi. Ô. Đeo lên xem cân đối không ạ? Rút đòn. Rút đòn này. Rồi, xuống đây.
Hai mét nữa, 1 mét nữa, mát rồi. Cái này rút nha. Cũng luôn luôn gì luôn. Hết cái. Chết rồi. Ở bên kia. Cẩn thận chân nhá. Thay đi. Thay bên này. Lấy cái gì kêu thằng em. Vâng, thay đi, thay thang. Đi đầu kia lên. Thay thang tí nữa. Thôi được rồi, bằng này được. Rồi thì kiểu rút tay ra. Rút cái cây á. Đấy, rồi. Đẩy đi. Đây này. Đấy, ô tí nữa kẹp vào trần. Kẹp. Hộ, đẹp rồi. Ơi, thế là xong. Khoai lên một tí nữa. Các bên này không định cái cây vào đây á? Ở đây á? Cây sắt thì cống ở đâu cắt. Cái sắt thì Nó đá ra hỏng. sắt không lỗ để ống nước con này. Để ống chìm nhé, lại cắt. Ông phải tận dưới này. Để bây giờ thì khoan. Ê, Kê lên cắt. Kia không? không, mặt này mặt nhắn ở trên phải không? Ngu gì hả? Nãy anh còn bê được quần chắc. Ôi giời ơi. Mâm quá.
Rồi. Ăn đi. Gần quá nhỉ. Gần khó cái này. Đi. Ăn đi. Con này vô. Không ăn cái thế. Rồi còn chưa đủ dục gì này. Em rồi này. Không đủ dục cơ. Rồi. Đi ra thôi. Thank you.